có những câu chữ được viết ra cách đây hơn nửa thiên niên kỷ, nhưng đến hôm nay vẫn khiến người ta lạnh sống lưng mỗi lần đọc lại. Mã Đề Dương Cước, anh hùng tận. Chỉ 7 chữ, nhưng có thể chôn vùi cả một thế hệ. Bạn có tin rằng 500 năm trước, một người Việt đã nhìn thấy trước cả Thế chiến 1, Thế chiến 2 và cả một trận đại chiến đang đến gần vào năm 2025. Một người không sống ở thời đại số, không có vệ tinh, không mạng xã hội, mà lời ông vẫn khiến các triều đình run rẩy, và Trung Hoa phải gọi ông bằng cái tên kính cẩn, An Nam đệ nhất số. Vậy ông là ai? Vì sao lời ông bị chôn giấu, không ai dám công bố toàn bộ? Và điều gì đang khiến cả thế giới tiến sát đến một cuộc đào thải chưa từng có trong lịch sử? Có người bảo lời sấm là mê tín. Nhưng nếu là mê tín, thì vì sao các đời vua chúa đều giữ chặt trong mật thất? Nếu là vô nghĩa, thì vì sao cứ mỗi lần nhân loại hỗn loạn là lời ông lại trở về như tiếng gọi trong gió? Hôm nay, tôi sẽ kể cho quý vị nghe về 7 lời tiên tri của trạng trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Những câu sấm không phải để dọa nạt, mà để cảnh tỉnh. Không phải để trốn chạy, mà để quay về. Bởi có một lời sấm tiên đoán cái chết của một quỷ vương, kẻ đang ngồi trên ngai vàng thế giới, nhưng đang dần mục giữa từng ngày. Người đời thường hay nhớ đến những kẻ làm nên chiến công vang dội. Ít ai nhớ đến những bậc nhìn xa trông rộng, lặng lẽ, cảnh báo trước sóng gió. Và càng ít ai tin rằng một người có thể viết ra vận mệnh của cả một đất nước, rồi tự mình lùi bước, sống đời ẩn sĩ. Nguyễn Bỉnh Khiêm, một cái tên tưởng như chỉ xuất hiện trong sách giáo khoa. Nhưng thực ra, ông là một ngọn đuốc âm thầm soi rọi suốt 5 thế kỷ. Ông sinh ra vào năm 1491, trong một thời kỳ mà nước Việt đang bước vào những vòng xoáy chính trị dữ dội. Các triều đại liên tiếp đổi ngôi, nhân tâm ly tán, vua chúa thì đổi thay, mà lòng người thì nghi hoặc. Khi ấy, Nguyễn Bỉnh Khiêm là một người có học, từng dâng sớ can vua, tố cáo bọn gian thần. Nhưng không ai nghe ông. Ông lặng lẽ cởi áo từ quan, về quê dạy học, trồng cây, viết thơ và tiên tri. Một ngày nọ, Mạc Đăng Dung, vị võ tướng nổi dậy, đang lúng túng chọn nơi đóng đô, đến nhờ Nguyễn Bỉnh Khiêm chỉ điểm. Ông không nói thẳng, chỉ cười khẽ, rồi viết 8 chữ: Hoành Sơn nhất đái khả dĩ dung thân. Dịch nôm na, một giải Hoành Sơn có thể dung thân. Mạc Đăng Dung nghe theo và lập thành ở vùng Hải Phòng. Nơi đó đúng là trụ vững trước loạn lạc hàng trăm năm sau. Một lời, một câu, một dòng mực, giữ được một cơ đồ. Nguyễn Bỉnh Khiêm không chỉ biết bảo vệ hôm nay, ông còn nhìn thấu tận trăm năm sau. Khi được hỏi, kinh thành mới nên đặt ở đâu để giữ được long mạch, ông chỉ vào vùng đất ở phía nam, nơi bây giờ là Gia Định, và bảo sau này phương Nam sẽ thành đô hội. Không ai tin, nhưng rồi Sài Gòn trở thành trung tâm phồn thịnh nhất nước. Và Huế cũng đúng như lời ông, trở thành kinh đô nhà Nguyễn sau này. Một người sống trong thế kỷ 16 mà nói trúng sự kiện của thế kỷ 19, 20, 21. Đó không thể là ngẫu nhiên, mà là một loại trí tuệ không thuộc về thời gian. Người ta vẫn nhắc đến Nostradamus, nhà tiên tri Pháp, hay Baba Vanga, bà lão mù ở Ban-can, thậm chí là cậu bé Anand của Ấn Độ. Nhưng trạng trình khác họ ở một điểm. Ông không tiên tri để thu hút đám đông. Ông không dùng danh vọng để lan truyền lời sấm. Ông viết trên đá, giấu trong thơ, cài vào câu đối. Ông để cho thời gian là người phiên dịch. Nếu như người thời nay tranh nhau quyền lực, thì Nguyễn Bỉnh Khiêm chọn lùi lại một bước để thấy toàn cục. Trong loạn thế, trí tuệ không nằm ở chỗ bước ra làm lớn, mà ở chỗ biết khi nào nên lặng im để sống sót, và khi nào nên lên tiếng để cảnh báo. Một người thông minh không nhất thiết phải làm quan, mà là người giúp cả thiên hạ biết đường mà tránh tai ương. Và đó mới chỉ là khúc dạo đầu. Những gì ông để lại trong sấm ký 500 năm mới thật sự là thứ khiến cả vua chúa phải sợ, và khiến chúng ta hôm nay phải giật mình. Bởi trong đó có một lời tiên tri nói rằng 10 người sẽ chết 7, mất 2, chỉ còn một sống sót để thấy thái bình. Một trận đại đào thải của cả nhân loại. Phải chăng thời khắc đó đã đến?
Có những câu nói, nghe qua thì tưởng như huyền bí mông lung. Nhưng nếu bình tĩnh nhìn lại thời cuộc, bạn sẽ thấy nó không phải lời đe dọa, mà là tấm bản đồ máu, vẽ sẵn cho những ai biết tỉnh thức mà tìm đường sống. 10 phần chết 7 còn 3, mất 2 còn 1, mới ra Thái Bình. Nghe qua, lạnh cả sống lưng. Có người gọi đây là lời tiên tri tận thế, nhưng không, tôi thì cho rằng nó không nói về cái chết của thân xác, mà là sự đào thải của tâm hồn. Chết không phải lúc tim ngừng đập, mà là lúc bạn còn sống nhưng đã mất nhân tính. 10 người thì 7 người bị đào thải. 3 người sống sót, nhưng rồi lại 2 người ngã xuống vì không giữ được đạo. Chỉ còn 1 được thấy thái bình. Không phải ai cũng chết, nhưng chỉ những người biết quay về với thiện lương mới đủ sức sống sót qua những ngày sắp tới. Bạn có nghĩ đây chỉ là lời dọa dẫm trong một bài sấm cổ? Vậy hãy nhìn quanh. Từ năm 2020 đến nay, thế giới đã trải qua điều gì? Một con virus xuất phát từ một phòng thí nghiệm đã làm thế giới ngưng thở, đóng cửa biên giới, ngăn cách cả cha con trong cùng mái nhà. Rồi chiến tranh, Nga, Ukraine, Israel, Hamas, bạo lực lan tràn giữa lòng châu Âu và sa mạc Trung Đông. Mỗi ngày có hàng ngàn người ra đi, mà không biết vì sao mình bị giết hoặc vì ai mà mình cầm súng. Và lặng lẽ hơn cả, trái đất đang nóng lên. Lụt, cháy, hạn, tuyết đen, biển rút. Tất cả như đang cùng lúc thét lên, một cảnh báo cuối cùng. Hồi năm 1945, có hơn 2 triệu người Việt chết đói, không phải vì thiếu gạo, mà vì bị bưng bít, lừa gạt, đầu cơ, và vì cái ác lặng lẽ tồn tại ngay trong những kẻ tưởng như vô hại. Có người kể, ông nội của họ chết trong tư thế ôm chặt bao gạo mốc mà không dám ăn. Có người kể về cảnh cha mình đào rễ cò, nấu cháo, nuôi 3 đứa em thơ. Cho đến khi cả làng chỉ còn lại vài tiếng ho ngắt quãng. Vậy thì, bạn thử nghĩ xem, nếu một cơn đói, một trận dịch hay một cuộc chiến tổng lực ập tới, liệu mấy ai còn giữ được lương tri? Liệu mấy ai trong chúng ta sẽ là một phần còn lại trong câu sấm ấy? Có người đọc lời sấm và than thở. Sao nói chuyện chết chóc dữ vậy? Sao cứ gieo rắc sợ hãi? Không, Nguyễn Bình Khiêm chưa từng nói để hù dọa. Ông không đòi ai phải tin. Ông chỉ để lại câu chữ, như gáo nước lạnh hắt vào mặt những kẻ đang ngủ quên trên tiền tài và danh vọng. Sấm ký không nói, hãy sợ đi. Sấm ký chỉ nói, ai không tỉnh thì không sống. Chỉ vậy, đừng đợi đến khi cháy nhà mới nhớ làm cửa thoát hiểm. Đừng đợi nước dâng mới học bơi. Và đừng đợi thấy người thân ra đi mới bắt đầu niệm Phật. Trong một thế giới hỗn loạn, giữ được cái tâm lành chính là cách tồn tại thông minh nhất. Nhưng nếu có người bị đào thải, ắt hẳn có kẻ bị chọn ra để gánh tội. Và trong lời sấm của Trạng Trình, có một câu chỉ rõ quỷ vương, kẻ đang thao túng thế giới, sẽ chết giữa đường đi trên trời. Quỷ vương là ai? Là người? Là đế chế? Là một chủ thuyết? Hay là một thế lực vô hình? Câu trả lời nằm ở đoạn tiếp theo. Bạn đã sẵn sàng chưa để nhìn rõ khuôn mặt thật của quỷ vương? Có một câu sấm chỉ vỏn vẹn vài chữ mà làm bao người trằn trọc suốt mấy thế hệ. Quỷ vương chết giữa đường đi trên trời. Nghe vừa siêu thực, vừa đáng sợ, lại vừa giống như đang nói về điều gì đó đang diễn ra ngay trước mắt ta. Quỷ vương thường ta nghĩ là ma quỷ ở cõi âm. Nhưng tại sao lại chết trên trời? Nếu đã là quỷ, sao lại đi trên không gian cao như vậy? Phải chăng đây không phải con quỷ bằng máu thịt, mà là một biểu tượng của một thế lực vô hình đang điều khiển loài người từ phía sau bức màn quyền lực? Có những kẻ không mặc áo giáp, không cầm gươm đao, nhưng khi chúng ho một tiếng, cả thế giới run rẩy. Chúng không dùng máu để chinh phục, mà dùng ý thức hệ để điều khiển linh hồn người khác. Quỷ vương trong sấm ký có thể hiểu là gì? Là một nhà nước, một tổ chức, hay là một tư tưởng phủ bóng đen lên nhân loại suốt 100 năm qua? Nếu ta đọc sấm ký bằng con mắt tỉnh táo, sẽ thấy quỷ vương không đơn thuần là một cá nhân, mà là một biểu tượng cho chủ nghĩa vô thần cực đoan, nơi phủ nhận mọi tín ngưỡng, nơi chối bỏ đạo lý,
truyền thống và cả thần, Phật. Và có lẽ không ở đâu biểu tượng đó rõ nét hơn là trong đế chế mang tên Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Tháng 12 năm 2019, thế giới đón một cái Tết đượm buồn. Một con virus không mắt không mũi từ Vũ Hán bỗng lan đi như sóng ngầm, chặn mọi đường bay, đóng mọi cánh cửa và giết hàng triệu người mà không cần nổ một viên đạn nào. Câu hỏi đặt ra, liệu đó là tai nạn hay là một kiểu chiến tranh sinh học âm thầm? Song đó chỉ là một phần. Đáng sợ hơn là ở nơi con người sinh ra, mà không được phép tin vào Phật, không được thờ ông bà, không được đốt một nén nhang trước bàn thờ tổ tiên. Ở nơi đó có người tu hành bị bỏ tù, bị mổ nội tạng sống. Ở nơi đó kinh sách bị đốt, tượng bị hạ. Trẻ con được dạy rằng con người là do tiến hóa từ khỉ, không có thần linh nào cả. Có một câu chuyện dân gian mà ông bà ta hay kể. Ngày xưa, chuột được trời cho giữ kho gạo. Ban đầu, nó hứa sẽ trông coi cẩn thận. Nhưng rồi, nó ăn vụng, ăn sạch, không để lại chấu. Không ai có bằng chứng, nên trời đành để yên. Cho đến khi trời thả mèo xuống để canh giữ, chuột bèn chui lùi, không còn tự tung tự tác. Bạn thấy đấy, khi kẻ xấu được quyền nhưng không có đạo đức thì nó phá hủy cả thế giới. Cho đến khi trời ra tay, chuột là kẻ được trao quyền quản lý. Gạo là tài nguyên, linh khí quốc gia. Và mèo chính là lực lượng quân tử, đạo lý hoặc một thế lực đối trọng đến từ phương Tây, điển hình là Hoa Kỳ. Trong văn hóa phương Tây, biểu tượng chim ưng là của nước Mỹ, mạnh, sắc bén, chính nghĩa. Trong văn hóa Á Đông, con khỉ nhiều khi được dùng để chỉ kẻ tinh danh, giả trá, bất lương. Bạn thử nghĩ xem, con chim ưng từ trời cao, khi đã khóa móng vuốt vào con khỉ dưới đất, thì liệu con khỉ ấy còn đường sống không? Sấm Ký nói, quỷ vương chết giữa đường đi trên trời. Phải chăng đó chính là lúc con chim ưng lao xuống? Một đế chế dù có quyền lực đến đâu, cũng không thể vượt qua được luật nhân quả. Khi nó chối bỏ đạo lý, đàn áp tín ngưỡng, sống trên nỗi khổ người khác, thì sớm muộn, nó sẽ bị đào thải, không cần một viên đạn, mà bằng chính nghiệp lực của nó. Nhưng một đế chế sụp đổ chưa phải là tận cùng. Bởi sau đó, sẽ là những trận đại chiến, nơi chính nghĩa và tà ác không còn chiến trên mạng, mà chiến bằng máu và lửa. Một trận chiến có thể đã được lập trình từ những ngày đầu tiên nhân loại lạc mất đạo. Và trạng trình cũng đã để lại lời về cuộc chiến đó. Với 4 chữ mở đầu, nghe như tiếng sấm giữa trời xanh. Long vĩ xà đầu, khởi chiến tranh. Có những câu sấm như vết nứt nhỏ trên mặt đất, mà nếu không để ý, bạn sẽ tưởng đó chỉ là một vết chân chim. Cho đến một ngày, cả ngọn núi đổ sụp xuống, đúng chỗ đó. Long vĩ xà đầu, khởi chiến tranh. Chỉ 7 chữ, nhưng đã đủ làm rúng động cả một thế kỷ. Bạn có tin rằng những cuộc chiến lớn nhất trong lịch sử nhân loại đều xảy ra đúng theo chu kỳ can chi Đông Phương? Thế chiến thứ nhất bắt đầu năm Giáp Dần. Thế chiến thứ hai nổ ra vào năm Mậu Dần. Và bây giờ, chúng ta lại vừa đi qua năm Dần. Không phải một lần, mà là lần thứ 3. Phải chăng có một bàn tay vô hình đang lật lại ván cờ cũ với những quân cờ mới? Nguyễn Bình Khiêm viết Long vĩ xà đầu. Đó là hình ảnh của rồng cuộn, rắn trườn. Một thế lực khởi động chiến tranh, nhưng lại không xuất hiện từ chính diện, mà luồn lách đánh vào những nơi không ai ngờ tới. Hãy để tôi kể lại chu kỳ mà có thể bạn đã nhìn thấy nhưng chưa bao giờ nhận ra. Chu kỳ lặp lại Thế chiến Y và II. Thế chiến 1 bắt đầu năm 1914, Giáp Dần, kéo dài đến 1918, Mậu Ngọ. Thế chiến II nổ ra năm 1939, Kỷ Mão, đỉnh điểm vào 1940, Canh Thìn, kết thúc năm 1945, Ất Dậu. Từ năm Dần đến Dậu, một lần máu chảy, một lần thế giới bị tái thiết hoàn toàn. Không ai tin, cho đến khi mọi thứ lặp lại. Chiến tranh hiện tại, từ Dần đến Tỵ. 2022, Nhâm Dần, Nga xâm lược Ukraine.
Chiến sự lan rộng, kéo cả NATO vào ván cờ không lối thoát. 2023, Quý Mão, Hamas bất ngờ tấn công Israel. Chiến tranh tại Gaza bùng phát dữ dội. Trung Đông rực lửa. 2024, Giáp Thìn, Đài Loan, Biển Đông và những bước chuyển động thầm lặng của tàu sân bay, máy bay trinh sát. Như đàn dơi ban ngày, bay mà không hót, đập cánh không gây tiếng động. 2025, Ất Tỵ, dấu hiệu cho thấy chiến tranh không còn là nguy cơ, mà đã là kế hoạch. Bạn có biết, Hiệp ước AUKUS giữa Mỹ, Anh, Úc đang giúp Úc đóng tàu ngầm hạt nhân. Hay Quad, Liên minh Mỹ, Nhật, Ấn, Úc đang tập trận định kỳ ngoài khơi Thái Bình Dương. Hay Mỹ đang âm thầm chuyển giao hàng trăm hệ thống vũ khí tiên tiến cho Đài Loan. Và Nhật Bản đã sửa hiến pháp lần đầu sau Thế chiến II để tái vũ trang. Chưa kể, Ấn Độ đang triển khai quân tới biên giới Himalaya, trong khi Hàn Quốc vừa đưa vệ tinh quân sự lên quỹ đạo. Tất cả diễn ra như được hẹn giờ từ trước. Giống như lời sấm đang hiện hình. Con người dễ tin vào những gì mình đang thấy. Nhưng nhân quả lại vận hành theo những điều ta đã quên. Người ta tưởng rằng sau năm 1945 sẽ là hòa bình mãi mãi. Nhưng không, đạo đức xuống dốc, lòng người chai đá, chủ nghĩa vật chất trỗi dậy. Thì chiến tranh chỉ là hậu quả của sự suy đổi đã gieo từ trước. Sấm ký không viết rõ năm tháng, nhưng lại chỉ đúng nhịp đập của lịch sử. Như một con tim ngừng đập rồi lại đập tiếp đúng chu kỳ. Lịch sử không lặp lại bằng sự kiện. Nó lặp lại bằng bản chất con người. Nếu chúng ta không thay đổi nội tâm, thì dẫu bom đạn không rơi, cuộc chiến vẫn nổ ra trong từng bữa cơm, từng lời nói, từng quyết định nhỏ. Và giữa những cơn bão ấy, có một người sẽ xuất hiện. Không phải vua. Không có quân đội, cũng không cần súng đạn. Chỉ có một chữ Đức để làm gươm, một chữ Nhẫn để làm áo giáp. Người ấy, trong sấm ký được gọi là Thánh Nhân, và họ mang họ Lý. Đã được tiên đoán từ hàng trăm năm trước, rằng sẽ dẫn dắt nhân loại bước qua thời mạt Pháp, đến một kỷ nguyên mà cây cỏ cũng có thể hóa binh, vàng thử lửa và chân nhân lộ diện. Người ta tin rằng khi thế gian bước vào thời mạt Pháp, khi đạo đức suy vi, lòng người rối loạn, tà thắng chánh, ác lẫn thiện, thì một người sẽ xuất hiện. Không phải người thường, không phải tướng lĩnh, cũng chẳng là vua chúa, mà là người có đức lớn, tâm rộng, ý sáng, có thể dẫn dắt cả nhân loại vượt qua màn đêm cuối cùng. Và Trạng Trình đã viết, thầy nhân thập đi về tả hữu phù trì, cây cỏ thành binh, vàng kia thử lửa. Giữa thời đại mà con người chỉ tin vào công nghệ, vào dữ liệu, vào AI, lại có người tin rằng sẽ có một thánh nhân dùng đạo đức để cảm hóa cả thế giới. Giữa khi chiến tranh lan rộng, dịch bệnh chưa dứt, khí hậu nổi loạn, có người vẫn tin rằng chỉ cần một người xuất hiện, thiên hạ sẽ hòa, nực cười, hay là điểm báo. Trạng Trình không viết tên, nhưng lại để lại dấu. Trong câu sấm ấy, ông dùng cụm từ thầy nhân thập. Chữ thầy trong chữ Hán đồng âm với chữ tử, bậc thầy, như Khổng Tử. Ghép với chữ nhân và thập, ta có chữ Lý, họ Lý. Họ Lý, dòng họ từng dựng nên vương triều Lý hưng thịnh hơn 200 năm. Mở ra Phật giáo quốc đạo, xây chùa một cột, phát triển văn miếu. Một triều đại được xem là khoan dung, đức trị, nơi đạo và đời hòa làm một. Phải chăng Trạng Trình đang nói về một người mang khí chất của thời Lý, xuất thế trong thời đại khốn cùng này, để thắp lại ánh sáng từ ngàn năm trước? Trong kinh Phật có nói, khi thế gian không còn ai nhớ Pháp, khi lòng người quên thiện, Đức Di Lặc sẽ hạ thế, mở hội Long Hoa, độ người có duyên. Còn trong đạo giáo và sấm ký cổ, thường nhắc đến chuyện Luân Thánh Vương, người cầm bánh xe Pháp, không đánh giặc mà giáo hóa thiên hạ bằng trí huệ và từ bi. Người ấy sẽ không mang vương miện, mà mang ánh sáng. Không dắt quân đội, mà dắt lòng người. Bạn có biết, ở nhiều miền quê Việt Nam, nhất là miền Tây, miền Trung, vẫn còn những bà cụ hơn 80 tuổi, mỗi ngày đều tụng kinh, niệm danh Di Lặc, và mong được sống đến ngày Long Hoa hiện thế. Không luật pháp, không nhà tù, chỉ có đạo đức và trí huệ làm thành hàng rào. Đó không phải chuyện cổ tích. Đó là giấc mộng tập thể mà cha ông ta truyền lại,
như một ngọn nến đặt giữa cơn bão. Tôi nhớ một câu chuyện. Ở một ngôi chùa hẻo lánh trên đỉnh đèo Hải Vân, có một vị sư già từng bị tù đày thời loạn. Mất hết, gia đình tan nát, thân thể tật nguyền. Nhưng mỗi buổi sáng, vẫn lê ra trước chánh điện, đốt một nén nhang và khấn, xin Phật cho con thấy người trước khi nhắm mắt. Người ở đây không ai nói ra, nhưng ai cũng hiểu là người được chọn, là người sẽ xuất thế. Chúng ta không cần biết thánh nhân là ai, sinh ở đâu, tuổi bao nhiêu, tôn giáo nào. Quan trọng là mình có đủ đạo để được dẫn dắt không? Giống như hoa sen, không thể nở nếu bùn quá độc. Thánh nhân không thể hiện nếu nhân loại còn tràn ngập sân si. Và rồi, sau trận đại đào thải, sau khi quỷ vương gục ngã, sau khi nhân loại trải qua những năm Dần, Mão, Thìn, Tỵ, Ngọ đầy máu lửa, là gì? Là bình yên? Hay là một cuộc tái sinh mà ở đó, con người phải học lại từ đầu? Về thiện lương, về luân lý, về sự biết ơn và kính ngưỡng trời đất. Thời Thái Bình có thật không? Hay chỉ là một giấc mơ đẹp trong đêm đen? Câu trả lời nằm ở phần cuối cùng của hành trình này, nơi Sấm ký kết lại bằng một lời không hề tuyệt vọng mà đầy hy vọng. Một ông lão ngồi bên bờ sông, nhìn mây trôi mà thở dài. Con người tưởng mình đi lên, nhưng càng tiến xa thì càng lạc đường. Mỗi ngày, ông lại khắc vài chữ lên tấm gỗ, rồi chôn xuống lòng đất như những hạt giống của thời gian. Ông không muốn cứu đời, chỉ mong có ai đó sau này, khi cạn kiệt niềm tin, sẽ tìm thấy. Người đời vội vã, chiến tranh, dịch bệnh, sự sụp đổ của những thứ tưởng là bất biến. Ta gọi đó là tận thế. Nhưng rồi một ngày, lời ông lão năm xưa được đào lên, và người ta hiểu rằng tận thế thật ra chỉ là một cánh cửa. Một cánh cửa để rời khỏi đêm đen và bước vào bình minh. Trong Sấm ký có câu: hùm gầm, mèo kêu, quỷ ma tơi bời, rồi lại thánh nhân ra, tuyết tán, mây tan. Đằng sau tiếng gầm là sự im lặng của ánh sáng. Đằng sau bóng quỷ là bước chân nhẹ nhàng của bậc thánh nhân. Thời Thái Bình sẽ đến, nhưng không đến bằng cách cầu khấn, cũng không đến nhờ quyền lực hay vũ khí, mà đến từ bên trong mỗi con người. Đức Phật từng nói, tự thắng mình là chiến công vĩ đại nhất. Chúng ta không cần đánh trận, chỉ cần thắng được tham, sân, si trong chính mình, giữ được lòng thiện, giữ được lòng biết ơn, giữ được một nén nhang trong tâm giữa bão giông của thời đại, là đã vượt kiếp nạn. Nếu bạn cảm thấy thức tỉnh sau lời Sấm 500 năm, nếu bạn tin rằng đạo đức vẫn là chiếc thuyền cuối cùng giúp ta vượt biển loạn, hãy để lại một bình luận: tôi cũng đang trở về với thiện. Và nếu thấy video này hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký, để đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình vượt kiếp nạn, hướng về ánh sáng. Nhưng nếu bạn nghĩ mọi chuyện đã xong, bạn chưa từng nghe đến đoạn cuối cùng của Sấm ký, nơi trạng trình hé mở về một cơn đại chuyển si lần thứ hai, nơi mà thế giới không chỉ tái sinh, mà còn được thử thách lần cuối cùng. Và người sẽ được ở lại, không phải là người mạnh nhất, mà là người biết quay về sớm nhất. Chúng ta đang đi trên sợi dây treo giữa ánh sáng và bóng tối. Chọn bên nào là quyền ở mỗi người.